chuẩn bị ăn Tết với vườn tỏi, rất là nhiều tỏi nữa. Tỏi này ăn sống rất là ngon. Hoa mẫu đơn, chuẩn bị cái bếp để chuẩn bị tối nướng thịt, nướng gà, nướng cá. Trong vườn tỏi có mấy cây ngô còn non lắm. Đây là cây hẹ. Cây hẹ này ăn rất là tốt, nấu canh với rau rất là ngon. Trong những giống cây hành, lúa cải cúc này không được chăm, nên là nhiều cây cỏ mọc lẫn, lẫn cả cây mùi tàu. Vườn rau hoành tráng và đầy đủ. Cây cà tím bây giờ mới chỉ ra hoa, chưa có quả ăn. Còn đây là cải sạch đấy, chỉ có cải sạch mới thế này. Đây, sâu nó ăn lốm đốm này, sâu nó ăn róc hết lá còn mỗi cồi này. Đây có những cái, đây có những cái lá rất là nguyên này, nấu canh ăn. Lang luộc, nấu canh, bình thường, xà lạnh tốt chứ. Hai luống đỗ bạt ngàn, đầy quả để ăn, tha hồ ăn Tết. Quả này, quả rất là non. Trước nay vừa ăn xong, hái vào ăn luộc ngay, ăn ngọt ơi ngọt, chấm tương. Nếu thích ăn ngọn bí thì cả vườn. Yeah. Ngọn bí này, hoa bí kìa. Đây, hoa bí đây. Rất là nhiều. Quay đổ sai trên này. Liên tục chùm này. Chùm này, chùm này, đỗ nhiều, đúng là sai lắm. Ở đây có một luống dưa chuột đang ra hoa, chưa có quả ăn. Hoa dưa chuột đã đậu quả và còn bé. Một luống rau diếp xanh mơn mởn. Còn đây là tiếp tục rau diếp. Ngọn bí là có hoa vàng chóe. Đây là cây rau ngót, ăn canh rau ngót thì hái thôi. Gió nó thổi mới nhìn thấy đây quả nhiều, nhiều cực kỳ luôn đấy, chịu. Các bạn thấy không? Có một buồng chuối, không biết là chuối gì. Buồng được mấy nải, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bên này có một vườn chuối tiếp tục. Vườn chuối nữa này. Xa xa kia là cây khế. Bên này là luống rau cải, rau xanh tốt. Tết này cái gì cũng biết, rau cỏ ăn thoải mái, ngon cho nó nghĩ. Rau xanh, cỏ mì, mơn mởn. Có hoa này. Chỗ này có thêm một buồng chuối nữa. Buồng chuối này mấy nải ít nải hơn.
Mình đã cháy đường rồi, chứ có gì nướng đây. Bữa rào cũng có rau ăn, rau ngải cứu này, này tráng trứng mà bia cũng rượu ngon. Hết nhất đi lại. Mùa này rụng hết lá rồi. Còn đúng một cành. Có hơi lửa rồi là ấm hẳn bao nhiêu. Chuẩn bị khoai để nướng bếp củi. Giật thả vào là chín thôi. Một củ sắp chín, còn một củ mới cho vào. Chống đói, ngày Tết. Khoai lang nướng củi, củi to này này. Thank you.
săn to to bao nhiêu tiền ở đây đắt lắm.